ta đang chờ một số bác, một số anh em từ phía dưới chạy lên để tập trung cùng ráp lại đoàn để mình quay phim chụp hình cho nó đẹp tí xíu để gửi cho tất cả các bác như linh tinh. Thì bây giờ mình sẽ đi đến núi đá mẹ. Chương trình khi mà đến Buôn Ma Thuột của đoàn thì như vậy. Đến với Buôn Ma Thuột, chúng ta đã vừa mới tấp vào núi rồi bắt đầu vô thăm chiếu dinh Bảo Đại. Bảo Đại thì tất cả mọi người cũng không có gì xa lạ, thành ra mình không có video để giới thiệu nhiều. Còn bây giờ thì đoàn đợi chút xíu, chiều khoảng 14 giờ thì bắt đầu sẽ up rock. Cái hay nhất của chương trình là mình mong chờ nhất là chuyến up rock lần này của tất cả anh em trong hội Clan Razer. Và bây giờ chờ đi đường vòng có gì hay không để quay chia sẻ cho các bạn. Bên kia là người ta đang làm thuyền độc mộc. Rồi, đây là 2 ly cà phê từ Buôn Mê. Những cái ly cà phê hấp dẫn, một ly trên đó là ly cà phê sữa nha, bên dưới là cà phê đen. Mình muốn uống cà phê đen thử cái hương vị đậm chất của này thế nào. Cái ly rỉ hương. Đi lại kia ngồi. Rồi bây giờ mình thử thưởng thức cà phê ở trên Buôn Mê. Đầu tiên là mình thấy cái nước nó rất là vàng, là ok nè, mùi thơm đậm đà. Muốn order vô tổng. Chua. Tại vì cà phê nguyên chất thì nó chua, Robusta là nó chua vậy bình thường. Arabica ông nội. Arabica. Arabica mới bị chua. Chứ không phải là Robusta. Vậy nó lại. Arabica là sẽ bị chua. Sao ngon không? Ngon, nhưng mà không quen khi mà mình uống trong cái vị cà phê mà không có đường trong, không có mấy xíu đường luôn, nhưng mà rất là thơm, đậm đà. Đến xứ sở cà phê thì nên uống thử một ly để cho biết. Cái hát cà phê sữa. Thử cà phê sữa coi. Má cà phê sữa thì thôi khỏi nói. Mời luôn á. Cà phê sữa đây là tháng đồng tiền Bắc Cạo luôn á. Bao nhiêu đi ta? 15. Đồng giá 15. Cà phê sữa cũng 15, cà phê đen cũng 15. Các bạn nên đến thử một lần. Buôn Ma Thuột thì chủ yếu là cà phê và điều.
đi khắp nơi đều là phải trồng cà phê. Cà phê đây là tuyệt vời rồi. Xem ngay bữa nay Đoàn ăn trưa như thế nào, ăn gì? Vô luôn rồi. Vô cái đống họ không biết sao đường quay ra nữa nha. Mình thì là mình người ta phơi cà phê à. Có trái bí. Mồng tơi, cà phê mịt mù ở phía bên tay trái của mình. Cà phê và điều. Đến đây không có biết trồng cây gì khác ngoài cà phê và điều thôi. Rồi nhiều chiếc xe qua. Mình vẫn cứ đi tiếp. Rồi xa xa kia là núi, không đi ở đây giống như miền Tây. Chút xíu kia có đồng ruộng, tí xíu có núi. Cũng vui, cũng hay. Đấy. Cảnh vật cũng hấp dẫn. Một số người đua xe vô đây hồi trở đồi xe ra cũng hình mệt. Đường đây chủ yếu là đường đan và đường đất đỏ. Bóng cây Kenya rất là mát trên đầu. Rồi xe máy cày, chủ yếu giờ xe máy cày. Đó. Con dốc hấp dẫn lắm, để mình quay lại cho các bạn xem. Ở kia là mấy con heo nhỏ nhỏ. Heo rừng hoặc là heo mội, heo tộc. Đó, vậy đó, kêu là kiểu vậy. Rồi mình đi ăn cơm thì mình phải đi xuống cái suối này. Đây rất là nhiều miền nha. Đó. Cẩn thận. Đi ăn cơm xuống cái đường đẹp nhỉ. Đường mòn không à. Wow. Có một số xe xuống đây luôn à. Wow. Xe buýt thì tuổi gì? Đã ha. Kìa, nữa kìa. Đi chung mấy hội xe vui. Đường cỡ nào cũng vào được hết. Để mình đứng đây mình đón cái xe dưới chuẩn bị lên nữa nè. Hay là mình xuống vậy? Đường này cỡ nào cũng vào. Xịt khói đen rồi. Xe là định lội nước à? Chuyện với điện. Xe này lên. On wheel drive. Phía đây người ta nướng đồ ăn à? Ui da, ui chà. Wow. Wow. Chà. Tuyệt vời. Các bạn thấy hấp dẫn không? Đây là suối. Từ hồi nãy mình đậu xe trên cầu đó thì phải. Và con suối dài qua đây. Mọi người ấy xe và cắm trại bên đó. Rồi.
Đúng rồi, nó dính đá rồi. Dính đá rồi. Kia xuống 5 bước bắt đầu đánh đá hết xong rồi. Đi mép mình. Xong rồi. Xéo tời mà lo gì. Lên đi, đấy, đánh đá xong kia đúng rồi, đấy. Ê, bên đây. Không anh ơi, không phải này. Đây. To nó mới đá đằng nào nó bị công biển nhỏ mất công Đá vừa thôi. Nói với mấy đá. Đóng hết khóa rồi. Rồi, lúng cát rồi. Ok. Quá dữ. thì chứ ông này đi không đi trùng đá nha. À, mày tránh ra từ người đấy chứ. Nhưng xe này gầm cao không thấy không đập giống như mấy cái xe kia. Lên nè. Ngon lành chưa? Có nửa xe. Rồi. Mình xuống rửa xe luôn đi. Quay phim mà. Chụp hình. Vừa rồi chúng ta đã xem một màn off-road lội nước hết sức là lý thú. Bây giờ cảnh đây thì quá tuyệt vời rồi. Cho các bạn xem một lần nữa. Quá đã luôn. Bây giờ mình lên kia để xem cây anh em họ đã chuẩn bị được những cái món ăn gì để phục vụ cả đoàn. Suối nước chảy róc rách đùng luôn. Mọi người thích thú lội xuống chơi. Rồi. Qua bên kia coi họ nấu được những món gì. Hấp dẫn quá. Đây là máy bơm nước. Đây, tất cả đây là máy bơm. Mình đi vô kia kìa. Dơ hết trơn rồi. Ở trong đây là họ chuẩn bị đồ ăn nè. Kiếm con đường khô ráo mình đi kìa. Khô ráo kìa. Đây. Vẫn không khô ráo lắm. Ấy.
Đây chúng ta có những món nướng đơn giản đến từ heo và gà. Và kia là cơm lam. Đây thịt nướng móng tre. dạ thịt Nướng móng tre. à Chả nướng. Thịt nướng. thịt heo rừng. Rồi không, heo đen của có dân bình thường. Heo tộc. Heo tộc. Là cơm lam. Dạ. 3 ống này ống cơm đây. Không, kia. Cơm lam đang chặt kia. Cơm lam đang chặt hả? Này là thịt nướng ống tre. Đây. Thịt nướng ống tre. Còn bên đây là cơm lam nè. Đấy. Đây là chúng ta có những cái ống cơm thế này đã được chặt ra rồi. Dài lắm. Mình thấy ống lam dài cực kỳ luôn. Đấy. Wow. Như đã đủ rồi ha. Nè sẵn thật rồi ngay cơn cái nó nè. Chị ký không vô. Này món gì ta? Dồi nướng. Dồi nướng. Wow. Dồi nướng nha. Tất cả được mọi người ở bản địa chế biến công phu. Cái đây chúng ta cũng thấy là một dồi nướng đang cắt thử ra xem để nướng lại cho nó kỹ, dài quá mà. Trở lại vấn đề đây. Không không. Cái này là chín rồi hả? À. Dồi nướng. Muối này ngon quá. Thử nè. Luôn quá. Bây giờ mình thử món heo này cái da nè, thịt nè, chấm muối. Có gà, có heo, có heo hay ngon đấy. Này chặt cơm lam. Mà dùng làm thân muối xanh mà dùng ơi. Muối hả? Đây đang giảm Rồi, thịt chín đâu? Đây là cơm lam đầu cơm. Bên kia. đây là Đồ ấy. Cho thử một cái. Đây cơm lam. Cơm lam nướng tại chỗ. Cái này chín chưa? Còn ơi. chín chưa chặt á. Cháy luôn rồi chín gì nữa. Gửi em ăn đi. Đây là cơm lam. Đây là lam cơm. Tự ăn nha, đó nhiều nha, rồi gửi anh cạnh rồi, ốc ơi. Ốc miếng nào. Tuyệt vời. Gửi anh đi cái đầu heo. Cơm này dính quá. Quá chị dính luôn. Đúng rồi. Không. Thì thưa là mình ở đâu mình cũng không biết đang đâu nữa. Không biết mình đang đâu không? Đâu? Đây là chính xác ở đâu? Đó. Mình đang ở xã Đắc Phơi. Xã Đắc Phơi, núi ơi là suối đá. Suối này ngộ lắm, có mấy cái gành đá giống như ngoài biển vậy. Bạn thấy xa xa. Gai chỗ kia kìa. Rồi xin mời bác Thành đi. Dạ. Nhưng mà người ta gọi đây là núi đá. Ngon bác. Ngon. Giờ này là đói gì cũng ngon hết. Tôi chặt để ăn nữa. Đúng là ông cục trưởng trời.
Thật luôn. Bỏ gì luôn. Ngon quá, ướp đủ thứ gia vị ở trong. Lá đồ đủ thứ luôn. Nhung ăn tăng Nhung ơi. Anh mắm em yên rồi. Anh mắm yên rồi. Anh lại bằng anh mới tính lại sáng rồi. Cho em cục ăn thử đi. Chà được cái đồ luôn. Quá hấp dẫn. Như này là thấy đủ rồi nè. Ngon lành chưa? Gà tông hồn máu. Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với chương trình của mình. Bây giờ mình đang trải nghiệm ăn thử gà và một chút xíu cơm lam ngay tại bản địa xã gì quên rồi. Đắp phơi và ngay chỗ mình ăn là nguyên một cái dòng suối, gọi là người ta gọi là suối đá rất là nhiều, rất là thích hợp để cho tất cả mọi người chơi xe, chơi xong rồi mình có thể là lên cái bờ này để mình trải nghiệm. Bây giờ các bạn có thể thấy mọi người đều ăn rất là ngon những món ăn khi mà các bạn đến Buôn Thuột không thể bỏ qua. Các bạn nhớ subscribe kênh mình nha. Subscribe kênh nha. Anh này cũng ở trong GDM nữa. Em không có áo hủ rồi. Mọi người, hôm nay rất là vui họp mặt hội lên. Nói chung là lên cái bàn. GDM 4x4. GDM 4x4 đó. Ngon lành. Anh làm tầm 10 của Jin Tô làm chưa xong à? Anh làm tầm 10 làm chưa xong à? Tụi ưu tiên ăn nguyên cái đùi. Xin có cục thịt mà cho nguyên đùi luôn. Cái bát khác thì cũng miệt mà loại nước ở xa kia. Đó. Vẫn xuống tiếp tục xuống luôn. Cực kỳ vui. Còn mình là tiếp tục ăn. Quá tuyệt vời. Ăn nhà hàng không sướng bằng ngồi ăn đây. Đó. Đúng không? Em nghĩ là vậy. Chợ bể tự nhiên. Đêm qua ngày 1 thì mình vào nhà hàng ăn thì thôi Bỏ chén luôn. khổ quá. Ăn xong về còn kiếm phở ăn thêm nữa. Không khí ở đây rất là vui vì tất cả mọi người quây quần với nhau ăn không buffet ngoài trời quá tuyệt vời. Chấm thử miếng muối. Ăn gì ngon hơn ăn trong nhà. Lấy cái kia đi, để qua chạy ra. Đây thêm một món đặc sản nữa. Ôi khói bốc kìa. Cái là thịt nướng ống tre được trút ra. Chúng ta thể thấy là đằng kia còn rất là nhiều ống tre được nướng nè. Đó. Đó, bây giờ chuẩn bị lấy ống tre trút thịt ra nè. Chuẩn bị. Ôi trời ơi. Không thể nào mà ngon hơn được nữa. Cái nước này nè. Nước này mà chan cơm ha. À. Này con này. Này. Ai cần ăn cơm Đừng ăn cơm bọn gấu đứng đây mà gọi nghe gấu. Đây miếng thịt gà coi gấu. Còn đặt đó.